Chai cơ trong tập thể hình, nguyên nhân và cách khắc phục. Vấn đề chai cơ trong tập thể hình là đề tài được rất nhiều bạn quan tâm, thắc mắc. Vậy làm sao để nhận biết nguyên nhân và dấu hiệu của chai cơ? Có cách khắc phục chai cơ hay không? Chúng ta sẽ biết ngay dưới đây. Thực ra từ chai cơ là người Việt mình thường dùng, còn nước ngoài không thấy sử dụng từ này. Định nghĩa gần nhất về chai cơ đó là overtraining. Vậy thì chai cơ trong tập thể hình, tại sao bạn lại mắc phải? Chúng tôi tìm hiểu rất nhiều bài viết về overtraining trước đây do cũng gặp phải tình trạng tương tự. Xin tổng hợp lại những kiến thức mình biết về overtraining, các bạn tham khảo nhé. Khái niệm overtraining còn bao hàm cả sự quá tải về cả thể chất lẫn tinh thần, quá nhiều căng thẳng dẫn đến sự mất cân bằng giữa tập luyện và nghỉ ngơi. Ở đây, mình chỉ nói về overtraining thể chất, khá tương đồng với khái niệm chai cơ. Đầu tiên, dấu hiệu của overtraining. Cơ bắp đau nhức kéo dài sau khi tập luyện. Thông thường cơ bắp sẽ đau nhức trong từ 1 đến 2 ngày sau khi một buổi tập hiệu quả, nhưng nếu cơ bắp vẫn còn đau nhức từ 3 ngày sau buổi tập luyện thì thực sự là có vấn đề. Lưu ý rằng chế độ nghỉ ngơi và dinh dưỡng của bạn đầy đủ và chuẩn mực. Nếu bạn thiếu ngủ hoặc dinh dưỡng kém sau khi tập thì việc đau nhức cơ bắp kéo dài sau tập của cơ thể vẫn là bình thường. Dấu hiệu thứ hai cần được theo dõi chính là cơ dường như không phát triển thêm. Nhịp tim tăng nhanh chóng và dường như không thể kiểm soát khi tập luyện dù cường độ cao hay trung bình. Các cơ bắp trở nên yếu hơn, kém đàn hồi, hiệu quả pump yếu hơn. Các cơ bắp bị căng cứng, nóng rất nhanh hơn bình thường trước đây. Khi sờ nắn cảm giác cơ bị đau hơn bình thường. Xuất hiện chuột rút, co thắt cơ bắp thường xuyên ngay cả khi không tập luyện, buổi sáng ngủ dậy. Cảm thấy mất động lực, điều này thuộc về vấn đề tâm lý. Có thể bạn sẽ đột ngột cảm thấy mất hứng thú với việc tập luyện và bỏ bê nó. Nguyên nhân và dấu hiệu chai cơ. Nguyên nhân dẫn đến chai cơ trong tập thể hình là do việc tập luyện quá sức tạo ra các tổn thương ở cơ bắp. Chúng cần một khoảng thời gian nghỉ ngơi, hồi phục và xây dựng lại mạnh mẽ hơn 3 giai đoạn: viêm cấp tính, hình thành các mô cơ, tu sửa hoàn thiện. Lịch tập luyện quá dày đặc. Tập luyện trở lại khi hôm nay bạn xé chúng ra, ngày mai bạn lại xé chúng ra một lần nữa và to hơn. Các vết rách chấn thương chưa kịp hồi phục và trong thời gian dài như vậy hình thành các mô sẹo trong cơ bắp, đơn giản không thể phục hồi. Không ngủ đủ. Cơ bắp được phục hồi trong khi ngủ, nếu bạn ngủ không đủ, cơ bắp không thể phục hồi nhanh. Không đủ dinh dưỡng. Cơ bắp bị chấn thương cần nguồn nguyên liệu để xây dựng lại. Bạn không cung cấp đủ dinh dưỡng, cơ bắp sẽ không có nguyên liệu để phục hồi. Tình trạng này kéo dài, các mô sẹo xuất hiện càng nhiều trong cơ bắp. Chúng gây cản trở lưu thông của máu và năng lượng tới cơ bắp, làm giảm khả năng co giãn của cơ, làm chúng trở nên yếu hơn. Thời gian phục hồi lâu hơn, khả năng phục hồi kém hơn. Các mô sẹo cứng làm cơ bắp trở nên mẫn cảm với đau khi cơ bắp bị sờ nắn. Axit lactic tích tụ trong tập luyện không được giải thoát làm cơ bắp nhanh chóng bị cứng lại. Vậy thì cách khắc phục chai cơ là gì? Phòng vẫn tốt hơn là chữa đúng không? Nếu bạn chưa bị và xem video này thì hãy nên nhớ một số điều sau giúp bạn không phải vướng phải tình cảnh này. Đầu tiên là phải xây dựng lịch tập hợp lý. Nếu chưa biết cách lên lịch tập thể hình thì hãy xem ngay video của mình nhé. Tiếp theo là tập luyện đều đặn, cũng phải có thời gian nghỉ ngơi phục hồi, ít nhất là mỗi nhóm cơ phải có một ngày nghỉ. Ăn uống đầy đủ. Làm tốt những điều trên sẽ không phải thấy các triệu chứng của chai cơ trong suốt những năm tháng tập luyện của mình đâu. Một số lời khuyên giúp khắc phục tình trạng overtraining. Hãy tạm dừng ngay việc tập luyện hoặc hạ thấp cường độ tập luyện xuống từ 75 đến 100%, thời gian trong từ 2 đến 3 tuần. Tăng cường giấc ngủ, dinh dưỡng, uống nhiều nước. Sau giai đoạn nghỉ ngơi 2 đến 3 tuần thì hãy thiết lập lại kế hoạch, lịch tập và phương pháp tập luyện cân bằng giữa phát triển cơ bắp và phục hồi. Điều chỉnh lại chế độ ăn uống, ngủ nghỉ hợp lý. Tăng cường massage cơ bắp, sử dụng con lăn để trải cơ. Nếu điều chỉnh lại hợp lý, cơ bắp có thể phục hồi từ 3 đến 12 tháng, nhưng có thể không hoàn toàn phục hồi trở lại được mốc như trước khi xảy ra. Như vậy, chúng ta đã biết chai cơ trong tập luyện thể hình là do nguyên nhân nào gây ra và dấu hiệu nhận biết và cách khắc phục. Hy vọng rằng không ai bị tình huống đau lòng này nhé. Chúc các gymer luôn mau chóng đạt được thành công trong tập luyện. Và bạn nào đang có nhu cầu mua dụng cụ tập gym, hãy kích vào link dưới mô tả. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video lần sau. I'm on top now, I'll be kissing babies. Call me out, President Barstool. Hey.
So enigmatic and charismatic, gotta live static, gotta get at it, never pragmatic, cause we live tragic. I can't live average, to be alive's magic. Turn it up in the back cause I'm grabbing everything I want, get in my way and I'm stabbing. I'll be moving crowds till I'm 6 feet napping. They need another fix, hooked on like an addict. I got my eyes on the prize and it's changing lives. I wanna live till I die, make a difference, right? I wanna give those in need a reason to fight. I wanna live every day like it's my last night. I wanna change how we play the game, rearrange all the pieces till they say my name, push an agenda against doing what they say. I wanna stand up and start a revolution. I wanna start a revolution. I wanna start a revolution.